Những kẻ chế giễu Uzi đều không biết gì về Liên minh huyền thoại. Đó là một nhận định có phần chủ quan, phiến diện nhưng lại vô cùng chính xác. Phải nói rằng Uzi không chỉ là một tuyển thủ, mà anh là một đợt sóng thần, một cơn địa chấn đã vĩnh viễn thay đổi cách thế giới nhìn nhận về vị trí xạ thủ trong Liên minh huyền thoại. Do vậy, việc Riot Games vinh danh anh bằng ngoại trang Hall of Legends về and Kaisa đã gây không ít tranh cãi. Người hâm mộ trên khắp thế giới cho rằng nếu Vayne đã là biểu tượng của dáng tự hào, thì với ái nữ hư không, anh vẫn phần nào kém vế nếu so với Jackie Love hay Gala. Vậy tại sao Riot vẫn quyết định trao vào tay Uzi vị tướng Kaisa? Nếu muốn biết lý do, ngay bây giờ, các bạn hãy cùng với LOL Open Go ngược dòng thời gian trở về châu Âu những ngày tháng 5 năm 2018 để xem Uzi đã làm gì mà khiến mẹ đẻ của tựa game buộc phải gọi tên anh Soul Faker. Có những khoảnh khắc trong dòng chảy lịch sử, thời gian như bất chợt ngừng lại, chỉ để lặng thinh chứng kiến sự thành công của một huyền thoại. Khi từng phím bấm không còn vô tri, mà trở thành ngôn từ cho một bản hùng ca, viết nên bởi những ngón tay đầy ma thuật. Khi từng cú click chuột không chỉ đơn thuần là thao tác, mà là những nốt nhạc khơi dậy một bản giao hưởng bất diệt nơi đấu trường ảo. Và trong 17 ngày đêm rực lửa của năm 2018, giải đấu MSI không chỉ đơn thuần là một sân chơi, mà nó trở thành nơi tên tuổi của Jian Uzi Zihao được khắc lên nền trời eSports như một ngôi sao rực sáng. Thời khắc tay súng người Trung Quốc nâng cao chiếc cúp danh giá, người ta mới thực sự thấu hiểu rằng có những số phận được khắc nên không phải bởi định mệnh, mà bởi chính đôi tay không biết mỏi mệt của những con người chưa bao giờ khuất phục trước nghịch cảnh. Mùa giải 2018, RNG về lineup Let Me, Kasa, Xiaohu, Uzi, Ming thống trị hoàn toàn LPL trong giai đoạn mùa xuân. Chức vô địch quốc nội đưa họ đến với MSI, giải đấu được tổ chức tại châu Âu. Người Trung Quốc lúc này vẫn chưa thể hoàn toàn tự tin vào việc Royal Never Give Up có thể nâng cao chức vô địch, bởi lại cách đó chỉ vài tháng, Samsung Galaxy vừa đăng quang chung kết thế giới ngay trên 9 đại lục và Kingzone Dragon X mà LCK mang đến MSI tuyệt đối không hề yếu hơn Samsung. 3 thất bại vòng bảng trước Flash Wolf, Kingzone và đặc biệt là Team Liquid càng làm lung lay ý chí người hâm mộ. Để niềm tin không lung lay, hơn tất cả Uzi hiểu rằng bản thân anh phải lên tiếng. Đó là trận đấu lượt về vòng bảng khi RNG đụng độ Kingzone. Lần đầu tiên tại MSI, Uzi khóa vào Kaisa. Cũng có thể là lần đầu tiên tại LCK chứng kiến một con quái vật xạ thủ khủng khiếp đến như vậy. Phút 12, Peanut có pha tiến xuống đường dưới, hòng tấn công vào vị trí Uzi và Ming. Gorilla xuất sắc giữ chân Kaisa với bộ pháp thần tốc kết hợp tốc biến. Thế nhưng Prey và Peanut đã không kịp dồn hết lượng sát thương, để rồi Uzi có pha lãng lách iconic với bản năng sát thủ né đạn nổ thần công, sau đó tốc biến né bão tố nổi dậy. Thật khủng khiếp khi 3 chiêu cuối, 5 phép bổ trợ được Kingzone tung ra vẫn không hạ được Uzi. Nhiều triết lý bóng đá tấn công nhiều nhưng không ghi được bàn thắng sẽ phải trả giá. Nhà vua LCK trong phần còn lại của ván đấu đã phải khuất phục trước quân bài Kaisa KDA 12-05. Ngọn đuốc vinh quang mang tên LPL vẫn được giãn tự hào dư lửa thành công. Với sức mạnh vượt trội so với phần còn lại của giải đấu, RNG cùng KZ là hai cái tên cuối cùng điền tên mình vào trận chung kết giải. Đứng trước giải ngân hà, Khan, Peanut, PDD, Prey, Gorilla, binh đoàn hoàng gia vẫn ngạo nghễ đẩy đối phương vào thế chân tường. Bước vào ván đấu thứ tư, Uzi tự tin kêu gọi người đồng đội Let Me First Pick Kaisa khi đang ở đồ xanh, hòng chấm dứt loạt BO5 ngay tại đây. Thực tế Royal đã có khởi đầu như mơ khi họ được dồn tài nguyên cho Uzi. Hơn nữa, việc dẫn trước 6-2 về màn hạ gục giúp đại diện của Trung Quốc vượt trội đôi chút về tài chính. Tuy nhiên, gió đã đảo chiều vào phút 27 khi Kingzone ăn chấp nhoáng thành công con Baron. RNG lao vào giao tranh hồng gỡ gạt. Mục tiêu lần này là Khan. Sức chống chịu của một con Eloy tạo đủ khoảng trống cho Bray và BDD được chơi game. Nỗ lực bản năng sát thủ trong pha 1-5 của Uzi chỉ giúp anh gỡ được mạng Rakan. RNG mất đi 2 đường lính siêu cấp không lâu sau đó. Thời điểm tất cả chờ đợi Silver Scrap trỗi lên, Uzi lại đứng lên dõng dạc nói không. Một tay anh níu giữ lại hy vọng cho RNG trong pha combat phút 35. Lại là sự kết hợp giữa bản năng sát thủ và cú tốc biến thiên tài mang về double kill, cứu lấy RNG khỏi thất bại. Những chiếc xúc tu của Khan có thể quật chết được Uzi, nhưng đại hãng không tài nào có thể quật ngã được ý chí của những RNG hoa tử. Và rồi chỉ 2 phút sau, RNG trở về với chính dáng vẻ đường bệ mà họ từng lên đỉnh Trung Quốc cách đó 1 tháng. Khởi đầu bằng cú tốc biến, âm ti trói buộc của Xiaohu. Uzi ngay lập tức tùng ti truy kích, rồi lao vào cùng với chiều cuối. Bray chết bất đắc kỳ tử mà không kịp sử dụng bão tố nổi dậy. Tay súng người Trung tiện thể bắn gục cả BDD.
Mất hai chủ lực, Peanut Khan Gorilla không còn cách nào ngăn thế tiến công như vũ bão với cả 5 người của đối phương. Đã có lúc tưởng chừng như người Hàn Quốc đã nắm gọn ván đấu trong tay, nhưng không, với Uzi, với RNG, Royal Never Give Up không bao giờ là một cái tên sáo rỗng. Dáng tự hào, đứng vững như một ngọn hải đăng giữa bão tố, đặc biệt là ván đấu cuối cùng định mệnh. Từng pha xử lý, từng viên đạn bắn ra từ khẩu súng của Kaisa đều mang theo hy vọng của hàng triệu người hâm mộ. Và rồi, khoảnh khắc nhà chính khiến Joe nổ tung, đó không chỉ là chức vô địch của RNG, mà còn là chức vô địch đầu tiên của khu vực LPL tại đấu trường quốc tế sau rất nhiều năm. Nó là lời khẳng định đanh thép cho sức mạnh của LPL và trên hết, nó là sự tưởng thưởng xứng đáng cho một huyền thoại, một tượng đài, Uzi. Uzi, cái tên không đơn thuần là một tuyển thủ, mà là biểu tượng sống của niềm hy vọng, là linh hồn của cả một thế hệ. Trong thế giới nơi Faker đứng trên đỉnh cao như một vị thần bất khả chiến bại, Uzi, người mang danh vua về nhì, lại trở thành kẻ duy nhất đủ sức thách thức thế độc tôn đó. Anh không chỉ đại diện cho Liên minh huyền thoại Trung Quốc, mà còn là tấm khiên duy nhất của cả một quốc gia, ngăn cản cơn bão Hàn Quốc trong những năm tháng đỉnh cao huy hoàng. Trên đôi vai vốn gặp nhiều chấn thương, là gánh nặng của hàng triệu người hâm mộ, là những kỳ vọng cháy bỏng, là từng tiếng thở dài, từng giọt nước mắt lặng lẽ rơi mỗi khi anh một lần nữa ngã quỵ trước ngưỡng cửa thiên đường. Nhưng cũng chính từ những lần ngục ngã đó, người ta thấy một Uzi kiên cường đứng dậy, ngẩng cao đầu và tiếp tục bước đi, như thể anh sinh ra là để chiến đấu đến cùng với số phận. Trước khi Uzi xuất hiện, vị trí xạ thủ thường được coi là một vai trò cần sự cẩn trọng, an toàn và chỉ thật sự tỏa sáng ở giai đoạn cuối trận. Nhưng Uzi đã đập tan mọi khuôn khổ đó. Anh mang đến một phong cách chơi hoàn toàn mới, hộ bảo, áp đảo và luôn tìm kiếm cơ hội để tạo đột biến. Anh biến đường dưới thành sàn đấu cá nhân, nơi anh không ngừng tìm cách ăn lính, ép giao tranh và thậm chí là solo kill đối thủ dù đang cầm một vị tướng yếu hơn. Sự táo bạo đến liều lĩnh nhưng đầy hiệu quả của Uzi đã buộc các đội phải thay đổi chiến thuật. Các huấn luyện viên phải suy nghĩ lại về cách hỗ trợ và bảo vệ xạ thủ của mình. Anh chứng minh rằng một xạ thủ có thể là nhân tố chính để gánh đội từ rất sớm, chứ không đơn thuần là một cỗ máy gây sát thương về cuối game. Hơn cả những pha xử lý mãn nhãn, Uzi đã định nghĩa lại tâm lý chiến đấu trong Liên minh huyền thoại. Anh là hiện thân của tinh thần không bao giờ bỏ cuộc, chiến đấu đến hơi thở cuối cùng dù đối mặt với bất kỳ nghịch cảnh nào. Sự kiên cường, ý chí thép và khát khao chiến thắng cháy bỏng của Uzi đã truyền cảm hứng cho vô số game thủ và tuyển thủ trẻ trên khắp thế giới. Anh không chỉ thay đổi lối chơi, mà còn thay đổi cả văn hóa thi đấu, đặt ra một chuẩn mực mới về sự tận hiến và kỹ năng cá nhân. Di sản của Uzi không chỉ nằm ở những danh hiệu hay những cú highlight, mà còn ở cách anh đã định hình lại vị trí xạ thủ và gieo mầm cho một thế hệ những người chơi táo bạo và đầy nhiệt huyết. Dù Gala, Jackie Love hay những cái tên khác có thể làm được nhiều thứ còn khủng khiếp hơn với Kaisa, nhưng sức ảnh hưởng cùng vị thế mà Uzi đã từng sở hữu có lẽ đã đủ để anh sở hữu một trang phục Kaisa cho riêng mình. Còn bạn nghĩ sao về Uzi? Hãy để lại suy nghĩ bên dưới phần bình luận và đừng quên bấm like cũng như subscribe cho LOL But Go. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.